thật lâu. Hai bài còn nhiêu vậy? Hả? Hai bài. Điện quay cậu ơi. Quay chuyên nghiệp nha, đừng cho nó luôn. Con đi rồi cung con biết. Nó lắc không mà không có cung. Mày đi từ từ, lại mày lỡ nghe hả? Bút chấm. Hey, hôm nay xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình là YouTuber nổi tiếng nhất của Việt Nam. Và sau đây là mình sẽ review về một người rất là xấu trai. Thôi không là cả chứ không biết nói gì luôn. Xấu trai hết. Trời. Bảy. Kìa. Ôi là trời. Lỡ thằng nào chạy ngang giật kéo tiêu luôn. Con quay là con lắc à, chứ không có gung đâu nha, nó chứ lắc à. Tại cậu đi nhanh quá mà, sao con kia chậm được. Em ơi. Nó đi ngang chụp cái điện thoại tiêu luôn. Mình mà chiếm được bãi cỏ là mình mờ là vui lắm không bãi. Ôi đến ngày nay không có bấm nút quay luôn ta. Không bấm nút quay luôn á. Chưa. quay lại đây. Đây, đây là cái shop thời trang của chúng ta. Đây là shop thời trang Suvin Hoàng Sơn. Đâu. Có những tay đua xe rất là khủng khiếp ở đây. Giờ thị trường đây chính là anh Ngô Vũ Phạm Đình Thái. Nè. Gì vậy? Cậu đi nhanh quá sao con quay. Cậu đi chậm con không lắc được á. Đâu. Mau yêu mau quên như bông bóng bay. Ê con biết chỗ này đắc đạo là nhìn là đã luôn rồi bảy. Đi theo con. Ủa, đi theo con ba. Em quay anh. À, đi đây. Con quay. Ê anh không cho bảo vệ cho. Nó nắm cái. Tao ở chỉ đường cho. Giúp cái giống tiêu. Mau yêu mau quên. Bụng con. Về mở lại show đến 7. Mù. Còn Vũ đi gan con luôn. Cái đầu chơi xuống. Con nửa cái đầu chơi xuống được rồi. Cậu ấy mình nghiêng cầm nghiêng kia. Cầm cái kia vậy. Ngồi coi. Trời ơi. Vô đây nào nhỉ? Ở đây em ôm gom. Từng ngày mang chiếu là những nỗi đau không có nhiều. Có cái cây này mất dạy. Đã giật tiêu điện thoại ngồi cười không? Wow. Thôi luôn nha. Wow. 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 Wow
đứng ở đây cho đất địa em như vậy. Wow. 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 Quá đẹp luôn. Wow. Sướng rồi, quá đã mắt luôn. Con hào bộ con đẹp. Chị đẹp rồi. Wow, lên tới nơi luôn. Con. À. Wow, hình kệ giá nó đổi rồi. Đó đẹp. Đẹp. Hello. Đó, tua xuống nè.
bằng vậy kia chưa. Cái khó mình màu đi.